Siêu thị máy xin phép giới thiệu quý vị các bạn máy cắt mỏ gà 9DQ4. Máy cắt mỏ gà do siêu thị máy phân phối là dòng máy 9DQ4 với tốc độ cắt từ 0 cho đến 4 giây, công suất 250W và điện áp 220V, nhiệt độ cắt từ 700, tùy chỉnh từ 700 đến 1000 độ. Máy chuyên cắt cho các loại tuổi gà từ cỡ tuổi nhỏ nhất mấy ngày tuổi cho đến trên 100 ngày tuổi. Trên màn hình các bạn là máy cắt mỏ gà. Sau đây mình sẽ bật công tắc máy lên. Đây các bạn nhìn, các bạn chiêm ngưỡng về máy do siêu thị máy phân phối. Máy rất là bền đẹp, bảo hành 6 tháng, đổi mới trong vòng 1 tuần khi nhận máy. Trọng lượng máy khoảng 7kg. Các bạn ở xa, bên mình có thể gửi hàng qua COD, giao hàng toàn quốc, nhận tiền tận nơi. Các bạn kiểm tra kỹ hàng và thanh toán tiền cho bên vận chuyển. Máy rất là bền đẹp. Máy hoạt động rất là ổn định, dùng cho các trang trại lớn và nhỏ hoặc các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, nuôi gà, nuôi vịt, nuôi thủy cầm.